Một trong những thương hiệu bán tiệm sắm và tiểu long bao rất nổi tiếng của Đài Loan, cuối cùng cũng đã có mặt tại Việt Nam. Mình rất là hào hứng vì từ trước giờ chỉ có 1-2 nhà hàng ở đây là làm gần đúng với hương vị nguyên bản mà mình đã từng ăn tại thủ đô Đài Bắc. Nhưng hôm nay, một nhà hàng mới, một làn gió mới mang phong cách hiện đại hơn và sáng tạo hơn đã đem tới cho mình những trải nghiệm phong phú thông qua nhiều món ăn có bản sắc riêng. Và bây giờ mình sẽ mời mọi người cùng xem và trải nghiệm cùng với mình nhé. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Mình đang có mặt tại trung tâm thương mại Takashimaya và cũng là Sài Gòn Center. Mình đi cổng nào lên cũng được, cũng đều lên tới tầng 5 là khu ẩm thực của tòa nhà. Nhà hàng hôm nay mình tới có tên là Chin Tin Lâu, nằm tại số 7 tầng 5 của Sài Gòn Center. Chin Tin Lâu cùng với Din Tai Fung là hai chủ nhà hàng tiểu long bao nổi tiếng ở Đài Loan. Trong đó Chin Tin Lâu tới Việt Nam sớm hơn, chính thức là vào tháng 9 vừa rồi với một mô hình phục vụ món hoa theo phong cách đồng nhất và công nghiệp. Chin Tin Lâu tự tin dành hẳn một phần mặt tiền để tạo ra một không gian bếp mở mà ở đó thực khách có thể vừa ngồi chờ, vừa có thể quan sát được quá trình làm bánh thông qua cái lớp kính trong suốt này đây. Tới Chin Tin Lâu thì mình phải đặt bàn trước, một phần là vì nó khá hot trong thời điểm hiện tại, một phần là vì không gian ở đây hơi bị chật và hẹp, bàn ghế lại được kê quá sát nhau. Dù có phòng riêng nhưng mình nghĩ sức chứa tối đa cũng chỉ từ 40 khách trở xuống. Khi ngồi vào bàn là nhân viên sẽ set up và hướng dẫn cách sử dụng các loại giấm gừng, nước tương, sa tế hay ớt sắc cho mình luôn, khá là chu đáo. Bộ chén dĩa họ xài cũng là của Wilmot England các bạn, một hãng gốm sứ của Anh Quốc. Ngược lại với bàn ăn cũng như không gian, menu của Chin Tin Lâu được thiết kế theo cỡ lớn, nhìn thoáng mắt hơn với gần 70 món ăn. Thứ tự trước hết chính là 8 loại tiểu long bao từ cơ bản tới cách tân như vịt trà xanh, hải sản vi cá và sốt XO. Giá thì mình thấy không mắc, một sửng 3 viên chỉ từ 45.000. Bên cạnh đó là nhiều loại tiệm sắm mà lần đầu tiên mình được order theo kiểu từng loại chỉ 2 viên. Vô cùng hợp lý với nhóm ít người như tụi mình. Còn ngỗng quay, heo quay hay gà luộc cũng vậy, họ bán từ nguyên con, nửa con hay tách lẻ ra bán combo 3 loại khác nhau, rất tinh tế. Ngoài ra còn có mì bò Đài Loan và một số món ăn địa phương khác của Tứ Xuyên hay Hàng Châu. Và cuối cùng là các món nước, bánh ngọt kiểu Hồng Kông, trà sữa. Nổi bật nhất trong đó là trà sữa gấu Teddy cùng với nhiều loại trà lạnh và trà nóng của Đài Loan. Trà lạnh thì mình gọi trà tắc xí muội, được trang trí khá là mắc nhưng uống rất ngon nha. Một loại đá xay nhưng uống rất mát, không bị buốt họng. Vợ mình thì thử trà sữa Teddy cũng rất là hài lòng luôn, mặc dù thức uống này ăn chung với tiệm sắm có phần hơi ngấy một chút. Và sau 10 phút, sửng hấp đầu tiên nó được mang ra đó chính là 2 viên há cảo vẫn còn đang bốc khói. Ở Chin Tin Lâu, họ rất chú trọng tới nhiệt độ của món ăn, đặc biệt là tiệm sắm và tiểu long bao. Nhiệt độ ở đây được hiểu là một độ ấm vừa phải mà thực khách có thể ăn ngay mà không bị phỏng. Còn về chất lượng của viên há cảo này chỉ 2 từ thôi, xuất sắc. Với con tôm họ sử dụng là tôm tươi, được cắt miếng lớn nên cái chất ngọt nước tiết ra hoàn toàn xuất phát từ phần thịt tôm, đi cùng với lớp vỏ trong mềm, dai nhẹ và thấm nhân. Chưa kể trong khi nhai mình còn cảm nhận được hương thơm nhẹ nhàng từ dầu mè, rất là dễ chịu. 3 món tiệm sắm tiếp theo mình gọi có cảo kim ngư, cảo sò điệp Hokkaido và xíu mại nấm truffle. Với xíu mại nấm truffle là mình phải ưu tiên ăn trước và ăn ngay khi được mở nắp ra, vì cái hương nấm nó bay hơi rất nhanh. Nếu không ăn liền mà chờ lên đủ món để chụp hình là chừng vài phút thôi, nó sẽ bị mất mùi. Và cái viên xíu mại này thực sự đã làm mình ấn tượng bởi cái hương thơm vô cùng đặc trưng, rõ ràng từ nấm truffle, bao bọc lấy phần thịt mọng nước bên trong. Cái chất ngọt từ thịt lúc này nó sẽ quyện với cái hương thơm nấm nồng nàn như được phức hợp từ gỗ và cacao. Món này theo mình ăn không vẫn là ngon nhất, chấm với các gia vị khác sẽ làm ảnh hưởng tới mùi vị của món ăn. Còn cảo kim ngư, một loại cảo được tạo hình như những con cá vàng với lớp vỏ trong và mỏng hơn há cảo rất nhiều, đặc biệt là ở phần vây cá để tạo cảm giác sinh động như con cá đang bơi. Khi ăn thì mình sẽ ăn chung với một loại nước canh hầm có vị ngọt, nấm trúc xanh và một viên cá vàng dai dai giòn giòn từ phần nhân tôm rất dễ thương. Điểm nhấn của món ăn này đến từ 3 vị ngọt khác nhau là vị ngọt của há cảo, vị ngọt của nước canh hầm và vị ngọt của nấm trúc xanh, một loại nấm mềm xốp và có tác dụng trung hòa độ béo rất hay. Chuyển sang cảo điệp Hokkaido thì mình thấy bình thường, với phần cảo được gói theo hình bán nguyệt, bên trong nhân sẽ có tôm, sò điệp và củ dền. Với phần nhân tôm mình thấy có tỷ lệ cao hơn, sò điệp thì quá nhạt nhòa, nếu nhắm mắt lại ăn thì mình vẫn nghĩ đây là một viên há cảo thôi các bạn. Và phải mất gần 20 phút thì tiểu long bao mới được mang ra, mình không bất ngờ vì điều này, bởi đây là một trong những món ăn phải order thì bếp mới làm. Hôm nay thì mình cũng gọi thử 3 loại tiểu long bao với tiểu long bao cơ bản, tiểu long bao sốt XO và tiểu long bao hải sản vi cá.
Mà còn có thêm nửa con gà hấp xì dầu và một đĩa cơm chiên cua nữa các bạn. Nói chung là mình được thử khá nhiều món nhờ vào chính sách bán lẻ chỉ từ 2 viên của nhà hàng. Còn bây giờ thì mình sẽ thử trước phần tiểu笼bao cơ bản có kích cỡ vừa đúng bằng cái muỗng ăn canh. Trong khi tách phần vỏ ra, mình thấy bánh được xếp lớp rất đều, bột mềm và dai nhẹ chứ không bở. Phần nước dùng thì khá trong, ít béo và đậm nước hầm xương. Cộng hưởng với một ít giấm và hương gừng non, cắn một cái có thể nói là từ vị giác tới khứu giác ngất ngây luôn các bạn. Chua, mặn, ngọt, ấm và mềm tan, tất cả đều thể hiện xuất sắc trong món ăn này. Và do là trong phần nhân mình đã nghe có mùi gừng rồi, nó sẽ không ăn kèm với gừng non nữa mà thay vào đó là sốt XO, một loại sốt ruốc và sò điệp khô độc đáo của Hồng Kông để tăng thêm độ sâu về mặt hương vị. Kế đến là tiểu笼bao hải sản vi cá thì mình thấy ăn hơi ngán, chưa có độ tươi hoàn hảo để thể hiện được hết cái hương thơm cũng như vị ngọt vốn có. Tuy nhiên một phần cũng đến từ phía mình đã không ăn nó đúng lúc. Nhiệt độ nước súp lúc này cũng chỉ vào khoảng 40 độ C, nên phần nhân tôm mực bản thân nó cũng bị toát ra một cái mùi hăng nhẹ. Và đây mới chính là lúc mình cần phải sử dụng tới gừng non. Còn xứng này là tiểu笼bao sốt XO, rất đậm vị nhờ vào phần sốt XO được để ở bên trên. Còn nhân bên trong sẽ là một loại nhân hỗn hợp có thịt và hải sản, nên phần nước súp khi tách ra có vị mặn và ngọt. Món này thì cá nhân mình thấy không cần nước chấm gì thêm mà cái chất ngọt trong phần nhân thịt, nhân hải sản kết hợp với phần sốt mặn mặn là đã quá tròn vị rồi. Chuyển sang các món ăn no như cơm chiên cua thì riêng đĩa này mình thấy mắc nha. Cua tuy được lột vỏ và xé thớ rõ ràng, nhưng khi được xào chung với cơm, nó lại thiếu đi sự liên kết. Hạt cơm bên ngoài nhìn có vẻ đẹp và tơi, nhưng khi nhai lại không được xốp và nhẹ. Gọi là cơm chiên, nhưng đĩa cơm bưng ra lại không nghe mùi chảo mà chỉ toàn là mùi hành lá đặc trưng. Nói chung là ăn được chứ mình không đánh giá cao. Còn gà hấp xì dầu thì rất ngon nha, được dọn lên và ăn chung với một loại muối gừng cũng khá đặc biệt. Về hình thức của món ăn, mình thấy rất là chỉnh chu từ cách sắp xếp, màu sắc cho tới độ đàn hồi từ ngoài vào trong của miếng thịt. Chỉ có điều là phần xương còn đỏ nên mình đã nhờ các bạn nhân viên đem vào hấp lại. Và khi trở ra, bề mặt lớp da gà vẫn có một màu nâu bóng hấp dẫn. Phần thịt lúc này đã không còn mùi xương và các bạn có thể thấy miếng da của con gà này mỏng như một tờ giấy. Lớp mỡ ở giữa gần như là không có và miếng thịt khi cắn vào cho cảm giác mềm mại, thơm nồng nhưng vẫn rất nhẹ nhàng. Nói là gà hấp xì dầu nhưng không hề mặn, mà xì dầu chỉ có tác dụng tạo màu là chủ yếu. Còn ai muốn ăn đậm vị hơn, thơm hơn thì có thể chấm với một chút muối gừng để kích thích vị giác. Và kết lại, nếu bạn đã từng nghe và muốn trải nghiệm hương vị tiểu笼bao đặc trưng bên Đài Loan thì Chintenlo là một sự lựa chọn hợp lý. Ngoài việc tiết kiệm được vé máy bay, giá cả ở đây mình thấy cũng không mắc so với mặt bằng chung, mà ngược lại, chất lượng nguyên liệu, cung cách phục vụ trong từng món ăn đã đem đến cho mình một cảm giác hài lòng, xứng đáng. Điểm trừ duy nhất có lẽ là về mặt không gian eo hẹp và các món ăn đặc trưng và món vẫn chưa sẵn sàng để phục vụ. Mong là sắp tới đây nhà hàng sẽ có một chi nhánh rộng rãi hơn để mình có thể trở lại trải nghiệm thêm món ngỗng quay nữa là ổn áp. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.